Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Thì mình vừa mới ăn sáng xong, bây giờ là khoảng 10 giờ sáng rồi, mọi người nhìn xung quanh này. Đó, trời vẫn còn kiểu mù mịt và hơi hơi mờ sương. Sapa khoảng 4-5 bữa nay thì cứ mưa liên tục, không có đi đâu được. Đường xá thì kiểu cũng lầy lội và đang có nhiều công trường á. Thành ra là nếu mà đi xe máy vòng vòng Sapa những cái ngày mưa như vậy thì đúng là rất là khó để đi du lịch. Hôm nay thì mình sẽ trả phòng khách sạn. Biết tại sao là mình ra ngoài hiên mình đứng như vậy không? Tại vì ở mấy ngày rồi cái phòng nó bừa bộn, vô trong đó quay nó xấu quắc làm sao, cho nên phải ra đây đứng để mà né né cái chỗ xấu của mình đi chứ. Hôm nay mình sẽ trả phòng và mình sẽ đến một cái khách sạn khác ở Sapa, một khách sạn 5 sao mới, và họ có một căn phòng rất đặc biệt trên đó gọi là phòng tổng thống, và mình sẽ đến đó để mà trải nghiệm. Hy vọng là những cái trải nghiệm của mình cũng như những cái chia sẻ sẽ giúp ích được mọi người phần nào khi mọi người đến nhận phòng ở những khách sạn này. Vậy nha, giờ mình sẽ gọi nhân viên họ lên, họ giúp mình mang hành lý xuống. Tại vì mình có tới 2 cái vali lận, một vali hành lý và mấy cái thiết bị máy móc của mình nữa. Đây, chứ một mình làm sao mà mình trên được, đằng kia có người đi qua đi lại mắc cỡ quá. Vậy nha, đi vào trong phòng soạn đồ để mà trả phòng cái đã. Xong. Hôm nay cứ nghĩ là trời nắng nhưng mà vẫn âm u. Bây giờ mình sẽ lên taxi và chuyển sang khách sạn bên kia. Cảm ơn nhiều ạ. Dạ cảm ơn. Dạ cảm ơn anh nhiều. Dạ xin chào. Bây giờ mình sẽ vào trong kia để mà check in trước đã. Anh hỏi là anh có được phép quay phim ở đây không? Anh sẽ né những khách khác. Bây giờ quay sẵn trước đúng không ạ? Anh chỉ là quay lại cái quá trình nhận thủ tục thôi. Dạ. Cảm ơn nhiều ạ. Mời anh sử dụng cacao bên em là welcome drink đặc biệt nhất ở Sapa. Cacao ạ? Dạ vâng. Đây là cacao mình trồng ở Sapa luôn. Dạ không, cacao không trồng ở Sapa nhưng cacao là ở Việt Nam, Marun ạ. À. Dạ vâng. Đây là đồ uống welcome drink đặc biệt của bên em. Chỉ của bên em có cacao. Đây là welcome drink ở đây. Thì thông thường mình thấy welcome drink ít khi sử dụng cacao lắm, nhưng mà ở đây là đầu tiên mình nhìn thấy mọi người dùng cacao nóng để làm welcome drink. Thì ra nếu mà thời tiết như vậy thì uống cái này thì nó sẽ rất là hợp. Còn thông thường các bạn mà đi du lịch ở những resort ngoài biển hoặc là những cái nơi khí hậu nóng á, thì thường người ta sẽ dùng những cái loại nước chanh hoặc những nước có xả để cho nó mát hơn. Bây giờ thì mình sẽ chào các bạn nhân viên hỗ trợ làm thủ tục nhận phòng tại cái sảnh, tại cái chỗ mình ngồi luôn. Tại vì các bạn nói là không có tiện để mà quay ngay chỗ quầy lễ tân. Thông thường mà vào trong khách sạn 5 sao như vậy, mọi người muốn quay phim, muốn ghi hình lại thì phải xin phép trước. Tại vì thật sự những cái nơi này là nơi công cộng, sảnh chung, thì khi mình ghi hình mà dính mặt người này người kia thì mình đang sử dụng bản quyền gương mặt của người ta, cho nên mình phải xin phép. Nếu mà không được phép thì mình phải tìm chỗ nào né người ta ra để quay, nên mọi người cũng thông cảm nha. Đó là một trong những cái nguyên tắc mà mình đến những nơi công cộng. Chào anh, chào mình đến khách sạn. Mình có đặt bên em và bao tổng cộng 3 đêm và mình sẽ ở phòng tổng thống Presidential Suite. Thì cho em xin thông tin của mình, email và số điện thoại ở đây ạ. Cảm ơn. Nhưng mà anh quay phim em có sao không? Dạ không. Phải hỏi trước chứ mất công. Cảm ơn.
Dạ, trong quá trình lưu trú của mình thì mình sẽ bao gồm luôn cả ăn sáng. Thì bên khách sạn có những thông tin là ngày mai mình muốn ăn ở trong phòng đúng không ạ? Dạ, thì các đội bên trên phòng mình sẽ chia sẻ thêm về thông tin về cái mong muốn của mình ngày mai. Dạ, và thì cho em xin chữ ký ở đây và đặt cọc giúp em 1 triệu cho cọc. Không, anh đã thanh toán hết chuyển khoản rồi. Dạ, tiền phòng thì đã thanh toán rồi, nhưng mà khách sạn mà em Có nghĩa là mình sẽ có một cái tiền cọc có để tiền cọc, đúng rồi, để có chi phí phát sinh ngoài. cái cọc đó thì anh sử dụng thẻ được không? Dạ, Sử được dụng ạ. thẻ để tụi em cứ trừ cọc Credit trước. card của mình. Đúng rồi. Rồi cái thẻ đó. Vâng, Cảm ơn. dạ anh đợi một chút không em? Em bắt anh một chút rồi ạ. Ở đây là anh để khách sạn em ạ. Hello, my name is Jean-Pierre. My name is Phương. Phung. You can call Khoai. Kwai. You can call me JP. I'm the general manager of the hotel. So Yes. great to have you with us. Let me leave you with my business card before I forget. Lúc nãy thì là cái anh tổng quản lý của khách sạn ra chào, nhưng mà bạn cameraman mắc cỡ là bạn giấu cái camera vô mất rồi, nên thôi không sao. Bây giờ mình sẽ đi lên nhận phòng, mọi người đi theo mình nha. Khoan đã, mình sẽ giới thiệu sơ về cái không gian ở dưới này. Mọi người thấy ở đây thì nó sẽ có cái gì đó rất là giống cái thời Pháp đúng không? Và họ trang hoàng bằng rất là nhiều cái vật dụng phụ kiện thời trang. Ý tưởng của cái người thiết kế khách sạn này, người ta muốn kết hợp giữa văn hóa dân tộc ở Sapa kết hợp với lại những cái vật liệu thiết kế thời trang của kinh đô thời trang Pháp. Đấy, thành ra mọi người vào đây mọi người sẽ thấy có cái gì đó hoài cổ của Pháp, có cái gì đó rất là thời trang, giống như một cái xưởng may quần áo, thiết kế quần áo vậy đó, nhưng mà nó vẫn có những cái màu sắc đỏ đỏ và những cái vật liệu bằng đồng, bằng bạc, nhìn rất là giống như những cái vật liệu những người dân tộc ở Sapa hay dùng. Để nha, bây giờ mình sẽ nói các bạn nhân viên cho mình lên nhận phòng, mọi người đi theo mình nha. Phòng của anh là ở tầng bao nhiêu vậy? Tầng 9 là tầng cao nhất bên em, tầng 10 là nhà hàng. Ừ. Dạ. Tầng 2 là lễ tân. Ừ. Dạ. Phía bên đây có hết tất cả những cái tên của các công ty. Ừ. Phía bên tay trái mình là hồ bơi. Khu vực hồ bơi này thì Hồ bơi trong nhà. trong nhà. Phòng tập gym đặt trong khu vực đó luôn. Còn spa là bên đây. Bên đây phải anh thì mình có thể thấy là bên đây là bar, bên đây là nhà hàng và có cái cầu nối giữa hai bên. Quầy bar và nhà hàng là ở tầng 9. Tầng 10 ạ. Tầng 10. Mình là tầng 9 rồi. Ừ. Dạ. Mọi người có thể thấy trang phục của các bạn ở đây nhìn rất là có những cái họa tiết thổ cẩm. Dạ. Thì nhà thiết kế Bill Beasley thiết kế khách sạn em cũng là thiết kế luôn cho đồng phục của tất cả mọi người. Ừ. Có nghĩa là khi ông Bill Beasley Dạ. thiết kế thì ông sẽ thiết kế luôn cả trang phục của nhân viên. Nào anh cũng sẽ thiết kế luôn Ừ. cho một khách Đồng sạn. bộ mọi thứ. Dạ, giống như Ừ. Intercon Đà Nẵng hay là Marriott có muốn được. Ừ. Và anh rất thích những cái ý tưởng táo bạo như là những cái bức tranh này ở đây là đều vẽ bằng tay hết. Ừ. Vẽ bằng tay hết. Nếu mình đi ngang qua tầng 9 và tầng 8 mình ta thấy những cái phòng suite ở đây nó có Ừ. tên riêng. Tên này là tên một loại vải ngày xưa Ừ. thời Pháp. Vì lý do là ông ấy lấy cái cảm hứng từ cái kiểu những cái xưởng thời trang của Pháp đúng không? Thành ra là ông dùng tên những cái loại vải để đặt tên cho các căn phòng suite đặc biệt ở đây. Phòng suite của mình sẽ có tên là Taffeta. Taffeta là loại vải mà anh biết vợ của Kennedy, Jackie Kennedy á, Ừ. cô Jacqueline Kennedy là cô hay mặc những cái bộ đồ suite mà loại vải là loại vải Taffeta. À, Dạ. và phòng của mình sẽ nằm ở cuối dãy hành lang. Dạ, phòng của mình là view núi cao đẹp nhất luôn. Anh cảm ơn. Dạ, mình phải đi trước ạ. Bạn nhân viên lúc nãy đã đi xuống rồi. Một điều đặc biệt mình thấy ở đây là sẽ có một bạn mang hành lý lên trước và sẽ có một cái bạn nữ nhân viên dẫn mình đi và giới thiệu mọi thứ riêng, chứ không chỉ mỗi bạn nhân viên mang hành lý không. Ở đây là cái sơ đồ khách sạn, cái căn phòng nơi mình ở, mọi người có thể nhìn sát hơn nè. Đây là căn phòng duy nhất và lớn nhất ở khách sạn này.
Và phòng của mình tên là 928, nằm ở ngay góc cuối dãy hành lang. Và đây là những căn phòng khác. Và điểm đỏ đây là nơi mình đang đứng ở. Sở dĩ gọi là suite là vì ở đây nó là một tổ hợp các phòng lại với nhau, chứ nó không phải là một cái phòng đơn lẻ. Cho nên khi vào đây mọi người sẽ thấy không gian ở đây rất là rộng. Đây là khu vực phòng bếp. Phòng bếp thì khá nhỏ ha, mọi người thấy người ta sẽ có cái bệ rửa chén ở đây, có cái khu vực bếp ở đây, có một cái kệ tủ để một số cái ly, tách và một cái tủ lạnh lớn. Tủ lạnh trong đây thì gồm một số rượu, nước, trái cây và nước suối. Dàn nước suối này sẽ là miễn phí, còn những thứ này nếu mà mình sử dụng thì sẽ là tính phí. Lát nữa mình sẽ đi lại đằng kia mình coi cái tủ, họ sẽ ghi chi phí từng thứ này trong đó, tùy vào nhu cầu của mình thì mình có thể dùng hay là không. Trên đây có kem không? Thì chỉ có mỗi nước đá, không có kem gì cả. Rồi mình ra khỏi nhà bếp thôi. Nhà bếp thì cái khu bên góc bên này, còn bên đây mới là cái khu rộng của cái căn phòng tổng thống này. Mọi người nhìn vào mấy bên đây sẽ gồm thấy có một cái hành lang nhỏ trong căn phòng này. Mình sẽ đi dọc hành lang nha. Bên tay trái của mình là nhà vệ sinh dành cho khách. Đây là nhà vệ sinh dành cho khách, trong đây sẽ có tới 2 nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh cho khách thì không có gì đặc biệt, chỉ có một cái bồn rửa mặt, một cái bồn cầu và một cái gương lớn, một cái kiến lớn ở đây thôi. Mình sẽ đi qua bên tay trái là cái khu mà mình thích nhất, đi dọc bên đây đi. Mình đi vòng vòng quá. Rồi mọi người nhìn qua bên đây, mọi người có thấy đây là gì không? Đây là một cái bàn ăn lớn. Bàn ăn này có thể mình có thể tiếp bạn bè trên này. Có 8 cái ghế, ăn được 8 người. Thông thường mọi người mà đến những khách sạn 4 sao 5 sao thì họ sẽ có một bức thư chào mừng. Và cái thư đó bữa trước mình cũng ở Victoria thì họ cũng có thư như vậy, nhưng mà thường chỉ được có một cái chữ ký của ông quản lý cấp cao thôi, hoặc là ông giám đốc khách sạn thôi. Còn lại là những cái phần kia họ sẽ in giấy. Ở đây thì mình đang nhận được một bức thư của anh quản lý cấp cao khách sạn này. Anh viết bằng tay. Và điều đặc biệt là anh viết bằng tay, chữ rất là bự nha, chữ nào chữ nấy bự chảng luôn. Ở đây thì anh ghi là: chào anh đẹp trai Đinh Võ Hoài Phương, chúng tôi rất là vui và chào mừng anh tới khách sạn của chúng tôi. Chúng tôi tin rằng anh sẽ có những giây phút đáng nhớ khi ở đây. Đó. Mình sẽ có một cái ghế sofa dài màu đỏ ở đây. Có một ít trái cây khách sạn họ đã chuẩn bị trước cho mình. Có một xíu bánh ngọt cái này, trời, nhìn giống những cái lồng mà trong những cái buổi trà chiều mà mọi người hay dùng đúng không? Ở đây thì có macaron, có một số bánh. Nói chung là mình không có hảo bánh ngọt và kẹo cho lắm. Mình thì mình thích ăn trái cây hơn. Trái cây ở đây thì có chôm chôm nè, có một ít cái mận Hà Nội, thanh long và chuối. Không có gì đặc biệt lắm. Ở phía sau lưng mọi người có thể nhìn thấy có những cái hình mannequin người ta dùng để làm trang trí. Bên tay phải của mình cũng vậy, cũng có một cái đèn và lấy cái giá của nó là một cái mannequin. Ở phía sau lưng mọi người sẽ thấy đây là những cái hoa văn thổ cẩm. Vì sao mà mình nói mọi người để ý cái đèn này? Mọi người có nhìn thấy không? Đây là những cái làm bằng bạc, những cái chuông bạc rất là quen thuộc trong cái phần nón, phần mão của người Mông. Và cái phần này thì mình lại thấy nó rất là giống cái khăn, giống như cái cách điệu từ cái khăn quấn đầu của người Dao Đỏ. Ở dưới cái sảnh mình có thể thấy những cái đèn chùm ở phía trên cũng màu đỏ, rất là giống. Cho nên khi mà vào trong đây thì mình mới bảo là họ có dùng rất nhiều cái chất liệu là những người trang phục của những người dân ở Sapa để họ đưa vào trong thiết kế, chứ không chỉ mỗi là dùng ý tưởng từ xưởng may, xưởng thiết kế thời trang của Pháp không đâu. Đó là lý do mà người ta dùng mấy cái bà mannequin này. Đó là lý do mà người ta dùng mấy cái bà mannequin này để mà trang trí. Nhìn thì hơi sợ đúng không? Nhưng mà không sao đâu. Trong phòng ngủ không có là được. Chính xác luôn. Trong phòng ngủ, ôi, mọi người thấy không? Trong phòng ngủ không có mannequin, nhưng không. Đây, bỏ ở đây. Tôi sợ lắm luôn á, tôi nói thật luôn, tôi không hiểu tại sao mà thường ví dụ có thể trang trí mannequin này ở phòng khách hay là phòng ăn chấp nhận được. Nhưng mà mình nghĩ thì có thể đem cái này ra khỏi phòng ngủ được không? Tại vì phòng ngủ thì tự nhiên có một mannequin ở đây thì cũng hơi sợ. Và đây mọi người cũng có thấy cái vòng cổ bằng bạc, một trong những cái trang sức rất là phổ biến của dân tộc Mông ở vùng cao. Giờ mình sẽ tham quan một vòng phòng ngủ, lỡ vào phòng ngủ rồi. Ở đây họ cũng có trang bị một dĩa trái nho.
một chai nước suối và họ bao vào trong cái túi bằng thổ cẩm. Đây là chai nước suối. Còn đây là, trời ơi, có một cái camera của tôi. Camera của mình, hồi nãy mình vô mình để trước. Phòng đây là giường king bed 2m2, mọi người có thể thấy là giường cũng rất là rộng và khá cao. Thật ra thì họ dùng giường rất là mềm. Giường này thì mình nghĩ sẽ hợp với những người trẻ hơn, tại vì những người lớn tuổi nếu mà nằm giường mềm như vậy thì sẽ không tốt lắm cho cột sống và cổ. Thường mình cũng hay mua nệm cho mẹ thì cũng thường sẽ mua một cái giường mà nó hơi cứng một xíu, nó sẽ tốt cho những người có bệnh cột sống hơn. Tự nhiên bây giờ đi chuyển sang nói vấn đề sức khỏe trời. Đó, phòng ngủ thì bao gồm đây. Ở bên cạnh phòng ngủ chính thì mọi người sẽ thấy có một cái ban công rất lớn. Mình sẽ mở cửa ban công nha. Đây là ban công. Hồi nãy nói rất lớn mắc cỡ quá, thực ra nó cũng không lớn lắm, nó cũng nhỏ xíu à. Đây là một cái ban công, có một cái bàn nhỏ và 2 cái ghế nhỏ để mọi người có thể kiểu chiều ra đây ngồi ngắm cảnh uống cà phê. Ở đây thì mọi người có thể nhìn qua bên kia view núi. Thật ra thì view nó cũng sẽ không có đẹp lắm, vì ở phía dưới này mọi người sẽ thấy rất là nhiều mái nhà bằng tôn dưới đây. Nhưng mà không sao cả, mình sẽ bị đánh đổi nếu mà mình cần ở một cái khách sạn ở gần trung tâm thị trấn thì bắt buộc mình phải nhìn thấy những cái mái nhà của mọi người xây ở trong thị trấn rồi. Còn nếu mà muốn ở một cái khách sạn resort 5 sao mà nó thiên nhiên hoàn toàn thì ở tuốt đằng xa kia, đó là khách sạn Bao. Họ nằm ở trên triền núi và nó xa trung tâm hơn một tí. Vậy ha, ban công cũng không rộng lắm thiệt. Ở những căn bên kia của khách sạn họ vẫn có ban công, nhưng mà ban công thì không để được ghế nhiều. Thôi bây giờ đi vào trong lại. Ở trong phòng ngủ thì mọi người sẽ thấy ở đây họ có một cái quầy bar nữa. Hồi nãy ở trong nhà bếp của mình đã có một cái quầy bar riêng rồi, có một cái tủ lạnh lớn riêng rồi. Nhưng mà ở đây thì họ có một cái tủ lạnh nhỏ để mà mình đang ngủ mình có cần uống cái gì đó thì nó sẽ tiện hơn. Trong đây thì mọi người có thể, mình sẽ né qua cho mọi người nhìn rõ hơn nha. Có một vài loại rượu, có nước trái cây, có nước yến, bia, cũng đơn giản thôi, không có nhiều. Và có một cái hộp ở đây để kéo ra. Cái hộp này làm bằng thổ cẩm, dễ thương quá. Ở trong đây thì mình thấy có macca nè, có sô-cô-la nè, có kẹo Mentos nè, có này kẹo dẻo dành cho mấy đứa con nít nữa. Giá cả thì mọi người sẽ thấy lúc nào người ta cũng kẹp theo những cái tờ giấy như vậy. Nước ngọt là từ 40, 50, 70 ngàn, 60 ngàn, bia là 50 ngàn, 80 ngàn. Có cả rượu thì tầm 120 ngàn một chai nhỏ như hồi nãy. Còn đây, Mentos là 40 ngàn đồng một ống. Còn mấy cái như là hạt macca là 180, sô-cô-la là 220. Đó. Thì nếu mà mọi người có cần, đây là thuế, cái này chưa bao gồm thuế 10% và 5% phí phục vụ nha. Thì mọi người có cần sử dụng thì cứ nhìn vào cái tờ này, mình xài cái gì đó thì khách sạn sẽ ghi vào trong cái tính tiền của mình. Khi mình về họ sẽ thanh toán. Và mỗi buổi sáng sẽ có các anh chị dọn phòng lên và họ sẽ châm đầy lại, bỏ vào trong đây lại. Thường thì mọi người sẽ nghe cái tên là phòng tổng thống, thì mình thấy có nhiều người nghĩ là phòng tổng thống là để dành cho tổng thống ở. Thật sự nó không phải như vậy. Cái tên phòng tổng thống sẽ xuất phát từ cái tiêu chuẩn chung của các vị tổng thống. Hồi xưa khi mà những cái vị tổng thống của Mỹ vào đầu thập niên 20 đó, thì họ sẽ có những cái yêu cầu rất đặc biệt cho cái phòng nghỉ của ông mỗi khi ông đi đến một cái đất nước nào đó khác. Ví dụ như là phải có phòng thay đồ riêng, phòng làm việc riêng, phòng tắm, phòng ăn riêng. Vậy nên khi những khách sạn 5 sao cao cấp họ sẽ dựa vào cái tiêu chuẩn đó và họ làm nên cái phòng tổng thống này. Chứ không có nghĩa là tổng thống qua Việt Nam hay là qua một đất nào đó họ sẽ ở trong phòng tổng thống của khách sạn đâu nha. Cái việc đó nó không đúng. Vì thường phòng tổng thống sẽ ở nơi cao nhất, sẽ ở nơi có view đẹp nhất, có nhiều cửa sổ nhất. Thành ra phòng tổng thống sẽ là phòng dễ bị ám sát nhất. Mọi người sẽ thấy là khó và phòng thủ xung quanh toàn là những cái ô trống, những cái cửa sổ như vậy. Và rất là dễ bị quan sát, cho nên thường tổng thống họ sẽ ở những cái căn phòng rất là kín, rất là bí mật. Chứ nó không có lộ liễu như cái phòng tổng thống trong khách sạn như vậy đâu. Thông thường mình vào khách sạn 5 sao thì mình ăn mặc lịch sự, đừng có quá lượm thượm và
là được rồi. Và khi mà mình nói chuyện với những bạn nhân viên khách sạn thì mình hãy tỏ ra vui vẻ và hòa đồng. Tại vì mọi người với nhau đều bình đẳng với nhau mà. Và đây là công việc của họ. Và mình, mặc dù người ta hay nói là khách hàng là thượng đế, nhưng mà thượng đế mình phải cư xử đúng nghĩa của thượng đế. Mình phải lịch sự với người ta, mình phải vui vẻ với người ta, thì người ta sẽ thoải mái lại với mình. Và một điều đặc biệt nữa là khi các bạn vào trong khách sạn, nhất là những khách sạn 5 sao, 4 sao hoặc bất cứ nơi công cộng nào, khi mình cầm máy quay lên mình quay phim thì mình phải xin phép những người nằm trong cái khung hình của mình. Như lúc nãy mình vào thì mình có xin phép một số bạn nhân viên là vậy. Vì đây là cái quyền cơ bản của con người. Khi mà mình quay vào người ta là mình đang sử dụng hình ảnh của người ta, cho nên mình phải xin phép. Và những nơi công cộng cũng vậy. Mình không biết cái nơi đó có quy định là có cho phép quay phim hay có cấm chụp ảnh hay không. Mặc dù không có quy định cấm quay phim chụp ảnh, nhưng khi quay phim chụp ảnh mình vẫn phải hỏi cái nơi đó, hỏi quản lý của nơi đó, hỏi những người mà mình muốn quay xem họ có cho mình quay hay không thì mình mới được quay. Khoai nhớ một lần Khoai đi Thái Lan, chỉ cầm máy quay đi dài trên đường thôi, và tình cờ quay trúng một cái ông đang đi trên đường, và ông đó ông chạy lại, ông bắt buộc mình phải xóa cái clip đó ngay lập tức. Mặc dù mình xin lỗi này nọ, nhưng mà gương mặt của ông cũng rất là nghiêm trọng. Thì lúc đó thì mình mới hiểu được rằng cái quyền mà sử dụng hình ảnh ở nước ngoài nó rất quan trọng. Như ở bên Đài Loan cũng vậy, khi mình quay người ta vào khung hình, người ta có quyền kiện mình, người ta có quyền bắt mình gỡ nội dung nó xuống khỏi YouTube hoặc là bất cứ cái trang nào hết. Cho nên là mọi người nếu mà đến những nơi công cộng có chụp hình quay phim thì mình cũng nên để ý một xíu vấn đề đó. Và đây chính là nhà vệ sinh của căn phòng tổng thống ở khách sạn này. Mọi người sẽ thấy đây có một cái bồn tắm lớn ở chính giữa. Phía sau đó sẽ có một cái nhà xông hơi, tí xíu mình sẽ đi qua đó. Và trong nhà tắm mà cũng có mấy chế mannequin đứng khắp nơi, một bà, 2, 3, 4 bà. Trời ơi, tôi là một người rất là kiểu nhìn mấy bà mannequin này kiểu hay bị tưởng tượng á, một người rất hay tưởng tượng nên nhìn mấy bà này cũng sợ thiệt. Mọi người thấy ở đây có một cái màn hình tivi lớn đó. Trong nhà vệ sinh thì cũng có tivi để mình có thể vừa ngắm bồn mình vừa coi truyền hình, rất là tiện. Trong nhà tắm thì có một cái cửa sổ đó, vừa tắm vừa được ngắm mấy mẹ mannequin, vừa được coi tivi, vừa được ngắm cảnh ngoài này. Cảnh thì cũng bình thường. Bên kia có một cái khách sạn, nếu mà họ có ống nhòm thì họ có thể nhìn thấy mình tắm, thật là thú vị. Mình sẽ đi qua bên kia, mọi người đứng đây chờ xíu nha. Mình bên kia mình sẽ bật cái chức năng mà thổi sục không khí ở phía dưới này lên của cái bồn tắm cho mọi người xem. Trả tiếp. Tôi đã xuất hiện rồi đây. Ở đây thì nó sẽ có một cái chức năng gọi là một cái bể sục khí, bật lên. Đây nó chạy lên, nhìn thấy không? Khi mà tắm thì mình có thể dựa lưng vào trong cái bồn tắm như vậy. Cái không khí nó sẽ tác động lên da mình, cảm thấy rất là sảng khoái. Rồi, mình sẽ đi tham quan thêm cái nhà tắm ở đây nha. Ở đây có một cái gương lớn, một cái kiến lớn trong phòng tắm, một cái bồn rửa mặt bên đây. Và phía bên đây cũng có một kiến lớn luôn. Cái kiến này có tới 2 mặt, cũng là một cái kiến lớn. Và có một cái bồn rửa mặt ở đây. Và cũng có 2 chai nước suối luôn. Rất nhiều chai nước suối được bọc với những cái túi thổ cẩm như vậy, dễ thương quá. Ở đây là một cái nhà vệ sinh nhỏ. Cái bồn cầu họ sẽ để trong một cái căn phòng riêng như vậy. Và trong đây, mọi người vào trong đây nha, có một cái điện thoại. Mọi người biết điện thoại này để làm gì không? Điện thoại này để khi mà mình đi vệ sinh mà mình hết giấy, mình có thể gọi nhân viên, người ta cấp cứu, người ta lên, người ta cứu mình. Đó là lý do người ta lắp điện thoại này. Đây là cái khăn giấy dự phòng cũng để trong cái túi thổ cẩm. Ở trong đây thì có những cái bức tranh. Đây là những cái gọi là những cái trang sưu tầm giải thích về những cái vật liệu vải dùng để may quần áo. Mình sẽ đi qua đây, mọi người sẽ thấy rất là nhiều bức tranh cũng như là những cái tài liệu sưu tầm như vậy trong căn phòng này. Ở đây cũng là vậy. Nhìn sơ qua thì có nghĩa là bức tranh, nhưng nó là những cái tài liệu thật, chữ viết thật của hồi xưa, cái thời mà đầu thập niên 20, những cái xưởng may, những cái xưởng thiết kế ở Pháp. Đây là những cái hình ảnh
Này là chắc là trên những cuốn tạp chí, những cuốn báo, những cái cuốn tạp chí về thời trang hồi xưa. Mình sẽ đi vào phòng xông hơi. Bên đây mọi người sẽ thấy có một căn phòng. Đó là phòng xông hơi, chỉ riêng phòng của tổng thống thì mới có phòng xông hơi thôi. Và mình có thể vào trong đây. Đấy. Có đá nóng ở đây. Mình có thể ngồi đây. Và trời, tôi đang làm tròn mèo gì vậy trời. Rồi đi ra ngoài, ngồi trong đây ngợp quá. Ở đây thì họ sẽ có một cái hộp. Trong đây là những cái vật dụng mà mình hay thường thấy ở trong các khách sạn. Mọi người có thể tới gần hơn. Ở đây có một cái túi vệ sinh, một cái bông tẩy trang, một cái dao cạo râu và một cái kem để cạo râu, bàn chải đánh răng. Ui, bàn chải đánh răng bằng gỗ. Cái này kem đánh răng. Đây có một thứ rất dễ thương. Mở đây nha. Nó là một cái để chà lưng chà người đó. Cái này làm bằng sơ mướp. Đấy, sơ mướp, trời, y như thần luôn, sơ mướp. Có một điều mà mình nghĩ là khách sạn này họ vẫn chưa làm hay lắm là họ vẫn dùng túi ni lông để họ đóng gói mấy cái này á, nhìn nó không có được sang trọng. Nếu mà theo mình á thì mình sẽ dùng túi giấy hoặc là dùng một cách đóng gói nào đó nó sang hơn. Còn nhìn như vậy thì mình thấy nó khá là bình thường, nhìn nó không có được bảo vệ môi trường lắm. Đậy cái này lại và nó y như là một cái khối liền mạch. Nếu mà không để ý kỹ thì không biết là cái này là cái hộp luôn á, mình tưởng nó liền với lại cái bài này luôn. Bây giờ thì mình sẽ dẫn mọi người ở phía trong đây còn có một cái phòng, đó là phòng tắm đứng. Nghĩa là có phòng tắm của mình sẽ có một cái là bồn tắm, một cái nhà vệ sinh bên đây, một cái phòng xông hơi bên đây và một cái phòng tắm đứng ở trong này. Phòng tắm đứng thì cửa sổ không mở được, tưởng đâu mở được để cho tôi vừa tắm đứng tôi vừa nhìn view chứ. Có mọi người nhìn lên trên này có một cái vòi hoa sen ở trên trần đó, và khi mình mở nút mình sẽ mở nước ra, chích chanh vỡ lộn ra và nước sẽ chảy xuống như vậy đó. Đã dặn lại. Ở đây có một em sô cô la trắng hình tháp Eiffel. Dù em rất đẹp nhưng anh cũng sẽ không ăn em đâu. Trái cây lúc nào cũng sẽ hấp dẫn mình hơn. Chia sẻ với mọi người một xíu nữa là về cái người thiết kế ra cái khách sạn này là ông Bill Bensley, một người rất là nổi tiếng trong việc thiết kế các resort, khách sạn nghỉ dưỡng cao cấp. Thật ra ông rất là nổi tiếng và những cái khách sạn resort ông thiết kế nó luôn luôn có gì đó rất đặc biệt. Đôi khi là nó có thể là một cái lớp học thời xưa. Ông thiết kế một khách sạn giống như những cái trường đại học hồi xưa, hoặc là ông thiết kế một cái khách sạn nó sẽ giống như là như đây, như cái chỗ mình đang ở, nó sẽ giống như một cái xưởng may thời trang. Nhưng mà xưởng may đó có dùng những cái họa tiết, dùng những cái chất liệu của dân tộc, của địa phương, của cái nơi mà khách sạn đặt xuống. Đó là lý do mà mình cảm thấy nơi này đặc biệt. Đặc biệt ở chỗ là người thiết kế họ rất có tâm, là họ đưa rất nhiều cái hình ảnh địa phương vào trong này, chứ không chỉ là một cái nơi sang trọng, chỉ là một cái nơi nhìn hào nhoáng mà nó lại vô hồn, nó không có cái tinh thần trong đó. Bây giờ mình sẽ đi qua bên kia ngồi một xíu. Trời ơi, chưa kịp bán trái cây nữa. Đó là mọi người có thấy nỗi khổ của những người làm vlogger chia sẻ không? Lo nói mà quên cả ăn. Ngồi đây nha. Chỗ này là góc đẹp nhất rồi. Mình có thể thấy nguyên cái phòng ăn phía sau và cái phòng khách ở đây. Bắt đầu từ đâu ta? Khi mà mọi người đặt những cái phòng tổng thống như vậy, thứ nhất là vì nó là những căn phòng rất đặc biệt, cho nên sẽ không bao giờ có thể tìm thấy được đặt online thôi. Có thể một số khách sạn kiểu họ mới khai trương hoặc là họ kiểu bị ế, họ cũng có thể đưa cái phòng nó lên online. Nhưng mà theo như Khoai thấy từ xưa đến giờ, thường những căn phòng tổng thống sẽ là những căn phòng mình phải gọi điện trực tiếp tới để đặt. Vì sao phải gọi điện trực tiếp? Vì nguyên tắc để mà cho khách thuê phòng tổng thống thì khách sạn phải biết cái người khách đó là ai, người đó là nhân vật như thế nào, có quan trọng tới mức độ nào mà họ lại cần thuê phòng tổng thống. Vì phòng tổng thống là một phòng rất đặc biệt ở chỗ là nó nhiều hơn nhu cầu bình thường của một người để mà thuê ở. Đó, nên bạn nào mà gọi điện tới mà hỏi thuê phòng tổng thống thì điều đầu tiên mấy bạn nhân viên khách sạn cũng sẽ rất là khéo, mấy bạn sẽ hỏi mình là ai.
và vì sao mình lại muốn ở phòng tổng thống. Nếu mà lần đầu tiên gọi thì đôi khi các bạn sẽ cảm thấy là hơi bỡ ngỡ, nhưng đó là cái nguyên tắc rồi, nên mình cũng thông cảm một xíu cho mọi người ở khách sạn. Thì giá phòng của khách sạn phòng tổng thống nó cũng sẽ không có niêm yết rõ ràng. Các bạn sẽ đọc báo thấy là 6.000 đô, 7.000 đô, 8.000 đô một đêm, 150, 200 triệu gì đó một đêm. Nhưng đó là cái giá chuẩn. Nếu bạn đến tùy vào mùa cao điểm có thể giá cao hơn, có thể giá thấp hơn. Hoặc nếu mà bạn gọi điện tới, cái giá đó sẽ được quyết định bởi người quản lý. Cái người quản lý cấp cao khách sạn, ông đó có thể sẽ đưa ra mức giá tốt hơn, hoặc là sẽ đưa ra mức giá cao hơn, tùy vào cái vị khách đó là ai. Một phần nữa là khi mà mọi người mà đặt phòng khách sạn tổng thống á, thì sẽ không có bao gồm gì nhiều đâu. Ví dụ mình đặt phòng ở đây hôm bữa mình gọi tới á, thì chỉ có là một đêm ngủ bình thường, cũng chỉ có bữa ăn sáng buffet bình thường, và không có một cái dịch vụ gì so với mức giá rất là cao mà mình đặt. Thì sau khi mà bạn nhân viên bạn gọi lên cho anh quản lý cấp cao, là cái anh hồi nãy mà mình ảnh viết cái bức thư cho mình với bạn bắt tay mình ở phía dưới sảnh á, thì anh đó ảnh đưa ra một mức giá khác, rẻ hơn có 10%. Anh bảo là tôi biết bạn làm video du lịch các kiểu thì họ đưa cho mình một mức discount 10%. Tôi có được quyền lợi gì thêm khi mà tôi ở phòng tổng thống so với những phòng khác không? Khi nào bạn hỏi thì khách sạn họ mới trả lời. Ví dụ như bạn sẽ có thể có thêm dịch vụ như ăn tối miễn phí, hoặc là có những cái dịch vụ khác như là ăn tối tại phòng, ăn sáng tại phòng. Và những cái đó hoàn toàn không có trong những cái điều khoản. Và những cái này sẽ được quyết định bởi cái anh quản lý cấp cao của khách sạn. Mọi người chỉ cần nói chuyện với nhân viên và nói chuyện với cái người có chức trách, và mọi người có thể hỏi, đưa ra những yêu cầu của mình, vì mình đang sử dụng một cái dịch vụ cao cấp nhất của họ, và hỏi thử xem họ có thể đưa cho mình thêm những cái dịch vụ gì đó tốt hơn cho mình hay không. Đây là cái khu vực để hành lý của mình, gồm có ba lô, vali của mình, và bên đây là khu vực để đồ. Thông thường tiêu chuẩn của phòng tổng thống thì bắt buộc phải có phòng ăn riêng, phòng tắm riêng, phòng để đồ riêng, phòng làm việc, đọc sách riêng, và đây chính là phòng thay đồ. Mọi người sẽ thấy có một dãy rất là nhiều tủ ở đây. Trong đây thì họ có một cái két sắt, một cái đèn pin, 2 cái áo. Những cái tủ này chắc là tủ trống thôi. Họ trang bị cho mình 2, 4, 6 cái dù. Mình cũng chưa hiểu lắm tại sao họ lại trang bị nhiều dù như vậy. Một cái đồ để ủi đồ, chắc là có thể dùng cho khách trên đây nữa. Tại vì mình thấy chỉ có một phòng ngủ. Phòng ngủ thì chỉ ngủ được có 2 người thôi, nhưng mà trang bị nhiều dù như vậy để làm gì? Có khi nào cho mấy bà mannequin xài không? Đáng sợ quá. Nữa nè, có tới thêm 2 cái áo trong đây nữa. Mấy chị mannequin tối nay đừng có mặc áo của em nha. Áo của em trong phòng thôi. Và ở phía này có một cái kiếng lớn, và mình có thể mặc đồ xong đứng ở đây nhìn. Thay đồ xong mình sẽ chỉnh trang lại xem mình đã đẹp trai chưa. Và mọi người cũng sẽ có một thắc mắc khi mà phòng thay đồ lại thông với cái hành lang như vậy. Đây là cái hành lang, cái sảnh. Ở bên đó là phòng khách. Mọi người có thể tới đây nhìn gần hơn nè. Bên đây là cái sảnh bước vào, bên kia là phòng ăn, phòng khách. Thì rồi nếu như mà nó thông như vậy thì mình đang thay đồ ở đây, người ta thấy thì sao, đúng không? Tự nhiên phòng thay đồ mình lại thông như vậy, nên người ta đã thiết kế một cái cửa. Mình chỉ cần đóng cửa lại, chốt một cái. Vậy là cái phòng thay đồ nó lại trở thành cái không gian riêng tư của riêng chủ nhà. Chỉ có phòng ngủ chính của mình mới có thể đi vào trong đây được thôi. Đó là lý do vì sao người ta lại thiết kế một cái nhà vệ sinh cho khách ở đây. Lúc mới vào đầu tiên mình có nói với mọi người là có một cái phòng vệ sinh cho khách á. Vì khóa như vậy thì cái nhà vệ sinh sau lưng của mình chỉ có một cách đi vô là đi xuyên vào phòng ngủ. Thành ra khi thiết kế người ta cũng đã tính toán rất là nhiều về cái vấn đề này. Ở ngoài này mọi người đi theo mình chỉ cho mọi người có cái cửa. Đây là cửa dành cho, ví dụ nha, mình tưởng tượng ở đây mà có một ông thư ký, ông giám đốc nào đó mà đi du lịch chẳng hạn, mà không muốn cho người ta biết là mình thuê 2 người chung với thư ký của mình ở chung chẳng hạn, 2 người mà có cái gì đó lén phén với nhau. Này tôi chỉ kể chuyện vui nha. Thì ông giám đốc sẽ ở phòng này và cô thư ký nó sẽ ở phòng bên cạnh. Vì cái cửa này là cái cửa sẽ thông với cái phòng bên cạnh. Bên cạnh đây còn một cái phòng khác nữa, nhưng mà
Khi nào mà khách có yêu cầu á, thì họ mới mở cửa này ra. Khi mình thuê 2 phòng cạnh nhau thì đây giống như là một cái cửa nối 2 phòng lại làm một. Đó, đây là mấy chiêu của mấy anh giám đốc mà dẫn thư ký hoặc dẫn người yêu đi du lịch mà không muốn người ta biết là hai người ở chung phòng. Đây, mình sẽ chỉ mọi người luôn. Mọi người đi chờ mình xíu nha. Đây là cửa chính của mình. Và phòng dành cho thư ký. Ra ngoài đây luôn, đây là sảnh. Đó, chính là cái phòng này. Phòng này là phòng 927, phòng mình là 928. Cho nên nếu mà có thư ký ở thì cửa này đóng lại là không vô được. Có thư ký ở là thư ký sẽ ở trong đây. Và giám đốc sẽ ở trong đây. Chết rồi, không vô được thiệt luôn rồi. Ôi, tiêu rồi. Rồi, mình ra ngoài mình quên cầm theo cái thẻ và mình đã bị nhốt ngoài này luôn. Mình sẽ gọi bạn lễ tân là giúp mình. Còn đây là phòng đọc sách, hoặc là có thể gọi là phòng làm việc cũng được. Mình có thể ngồi đây đọc sách hoặc là làm việc, hoặc là ngồi đây thì nó sẽ thoải mái hơn. Đó, mọi người thấy không, phòng đọc sách như vậy thì nó sẽ bức bí lắm. Tại vì cửa sổ như vậy, mình ngồi mình sẽ cảm giác mình bị tù túng. Nếu mà đọc sách thì mình sẽ đi ra ban công thì sẽ thích hơn. Trong đây thì không có gì đặc biệt, chỉ có một số loại trà. Một số loại trà. Trà của Trung Quốc này, trà của Ấn Độ này, trà đỏ này, trà oolong này. Có trà, cà phê, đường, sữa các loại. Mình sẽ mở cái ngăn này ra xem, có những cái ly nhỏ. Đó, toàn là ly thôi. Ôi, tại sao lại cho nhiều ly như vậy? Nhà mình đâu có nhiều người đâu. Nhiều quá. Mình mở cái này mà là ly nữa là mình xỉu đó. Ê, không phải là ly mọi người ơi, mà nó là muỗng. Ok, giờ mình sẽ... Mọi người thấy không, có rất là nhiều những cái mấy cái tượng nhỏ nhỏ trang trí bằng gốm bằng sứ như vậy. Nếu mà làm bể thì khách sạn sẽ tính tiền mình. Ở trong tủ cũng vậy, họ cũng trưng bày rất là nhiều những cái tượng. Thật ra cái này nhìn nó giống như là mang hơi hướng Trung Quốc ha. Thật ra thì văn hóa của đồng bào Đông Bắc và Tây Bắc cũng bị ảnh hưởng bởi Trung Quốc rất nhiều. Tại vì ví dụ như người Mông hồi xưa thì cũng di cư từ Trung Quốc qua. Bây giờ mình sẽ nghỉ ngơi một xíu xong rồi liên hệ xuống dưới mấy bạn lễ tân ở dưới để nhờ mấy bạn đặt ăn tối cho mình. Ở đây có một cái nhà hàng ăn khá là ngon. Lát nữa mình sẽ dẫn mọi người đi tham quan một vòng khu này nữa. Có cái bể bơi trong nhà đẹp nhất Việt Nam. Bể bơi bự chà bá lửa luôn. Xuống dưới đi, tôi chỉ đứng trên bờ tôi quay cho mọi người coi chứ tôi không nhảy xuống bơi đâu. Người tôi giống như là mấy cái dao găm lòi ra như vậy mà mặc đồ bơi nhảy xuống cho người ta cười tôi sao? Tôi đâu có dạy mà quay lên hình. Vậy nha, chờ tôi một xíu. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.